Vài tháng trước, kiến chúa này đã nhận hàng trăm kiến thợ. Bạn và tôi cùng xem nhé. Giờ thì có cả trăm con ở đó. Đã đến lúc đàn kiến này xây một tổ kiến khổng lồ và chắc chắn ta sẽ bất ngờ với thành quả. Chào mừng đến với phần 2, mô phỏng tổ kiến trong suốt 60 ngày. Đầu tiên là một chiếc hộp nhựa trong suốt để nhìn rõ cách bày kiến này. Xây dựng vương quốc mới. Sau khi tạo xong lối vào chính cho hộp, một chiếc ống nhỏ được gắn vào để kiến bỏ lên. Giờ thì cần cát, mọi thứ đều cần thiết để có thể tạo ra một tổ kiến chuẩn tự nhiên. Trang trại kiến này đang rất đông đúc, sắp tới chúng sẽ nhận được thứ hàng mong đợi. Một không gian rộng lớn, tất cả vật liệu đã được gom sẵn lại đây. Đã đến lúc rải lớp đầu bằng vài nhánh cây khô nhỏ, thêm chút cỏ khô. Bước này cực cần thiết để tạo môi trường tự nhiên, giúp các đường hầm sau này được giữ chắc và không bị sập. Sau đó phủ đất sét và san phẳng. Và bạn thấy đấy, lớp quan trọng nhất là cát. Địa hình này gần như giống hệt ngoài tự nhiên. Mọi thứ cũng được phun sương làm ẩm để lũ kiến bắt tay vào việc xây dựng. Những mô đất thật ấn tượng. Giờ thì cẩn thận lau sạch những vệt nước đọng trên thành hộp. Và một lỗ nhỏ được tạo ra giữa lớp cát, làm lối vào cho tổ kiến tương lai. Điều này giống như đang ra hiệu để chúng bắt đầu đào đất sét từ ngay chính giữa cho thật đẹp mắt. Giờ là khoảnh khắc bạn và tôi cùng mong đợi. Tổ kiến được mở ra, nối thẳng ống vào cát. Kìa, con kiến đầu tiên. Nó là con đầu tiên, mang tin về vùng đất mới này. Tin tức lan truyền khắp cả tổ. Bọn chúng chạy loạn xạ. Chỉ vài giây sau, đàn kiến bắt đầu tản ra khám phá vùng đất. Nửa tiếng trôi qua, tôi thấy hàng chục rồi hàng trăm con kiến hì hục đào đất khắp nơi. Chúng làm việc miệt mài ngày đêm. Một số lượng lớn, lũ kiến tạo ra những kiệt tác. Đầu tiên, chúng đào những căn hầm nhỏ để cất giữ những kho hạt giống dự trữ cho mùa đông sau. Từng chút một và lũ kiến đã rút xuống lòng đất. 10 tiếng sau đường hầm đầu tiên xuất hiện. Kiến chúa đích thân bò ra để kiểm tra xem tiến độ xây dựng của cả đàn kiến ra sao. Chúng đã đào xong nhiều hầm và địa đạo trông y như một tổ kiến thực thụ, giống hệt ngoài tự nhiên. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu thôi mọi người ạ. Kiến thợ khác thì bận rộn chăm sóc đồng loại và lũ kiến non. 1 tháng sau mọi thứ đổi khác, nhưng khoan đã. Giờ cho chúng ăn thử nhé. Con châu chấu này cực kỳ nhiều đạm, rất tốt cho chúng. Hàng chục con kiến lính lập tức lao vào săn mồi y hệt như ngoài tự nhiên. Cùng nhìn cặp càng lớn của con kiến lính này và cái đầu đỏ rực. Đẹp thì đẹp thật, nhưng chúng là những kẻ săn mồi đủ sức hạ gục con mồi to gấp nhiều lần. Chúng còn nghiền nát nhiều hạt lớn vì đó là thức ăn chính của chúng. Ôi trời, tôi chỉ đang mải quay phim. Hàng trăm con đang chạy khắp phòng tôi. Từ đâu ra vậy? Nhiều quá, chúng bò khắp mọi nơi. Mãi lúc sau tôi mới biết, hóa ra con mèo nhà tôi đã cậy nắp tổ kiến. Lúc này, lũ kiến bò khắp giường thức ăn của cậu. Chúng tìm thấy hộp giấy của cậu và đang sơi tái. Thật là quá điên rồ. Cậu ta sẽ phải thức trắng cả đêm để bắt và tống chúng về lại trại kiến. Hơn 1 tháng đã trôi qua. Cùng xem lũ kiến đã tạo ra một tuyệt tác dưới lòng đất. Từ góc nhìn này, thấy rõ những đường hầm và buồng sống của chúng. Công trình không hề dừng lại, bầy đàn lớn lên mỗi ngày. Khoan đã, có vẻ một con kiến chúa có cánh vừa bay vào phòng cậu ta. Chắc chắn nó sắp tạo một bầy mới trong nhà rồi. Và giờ cậu ấy có một món quà cho bầy kiến. Đó chính là những quả trứng kiến. Xem phản ứng của chúng nhé. Thứ này hệt như vàng vậy. Chúng ngay lập tức bắt đầu truyền số trứng đó vào tổ. Bầy kiến này đang rất khỏe. Số lượng tăng lên mỗi ngày. Nhờ số trứng, một bầy lớn đã ra đời trong 2 tháng. Nhưng đó chỉ là thử nghiệm và đã thành công. Tuy nhiên khi quan sát kỹ hơn, từ dưới đáy của khu vực này, cậu ta thực sự kinh ngạc. Một thế giới thu nhỏ hiện ra. Chúng đã xây một căn nhà với nhiều buồng chứa khác nhau, cất giữ rất nhiều hạt giống ở trong các kho. Ở những buồng khác, ẩm ướt hơn, chúng cất trứng và kiến chúa nằm trong ổ. Chúng còn làm hẳn một nhà bếp để dùng bữa. Thật sự thông minh, điều này hấp dẫn hơn rất nhiều so với mấy tổ kiến bán tràn lan trên mạng. Bầy kiến rất vui khi có điều kiện tuyệt để tồn tại và phát triển thành một đế chế lớn mạnh. Chỉ còn vài con nán lại tổ cũ. Và cậu ta thấy chúng đang săn một con bọ. Bọn chúng muốn gì ở anh chàng này? Chắc đang đòi 20 đô. Kế đó, anh gỡ tổ cũ và chuyển những chú kiến còn lại sang tổ mới. Đó là hành trình tuyệt vời để tạo ra thế giới kiến mini. Bạn thấy đấy, đây mới chỉ là bắt đầu, kết quả rất tốt. Và anh ấy tin rằng tương lai sẽ giúp bầy kiến này xây dựng nên một đế chế khổng lồ với hàng trăm ngàn thần dân. Anh ấy rất cảm ơn các bạn. Và bạn cũng có thể tài trợ. Việc này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho chặng đường sắp tới để anh sắm chiếc máy quay xịn hơn để ghi hình những thước phim cận cảnh sắc nét nhất. Cảm ơn đã theo dõi, mong kiến chúa phù hộ. Hẹn gặp lại các bạn nhé.